Ngô Thư Hân và Hứa Khải đột nhiên bị CCTV đuổi việc. Tại sao các ngôi sao lại lần lượt như vậy? Các nền tảng CCTV đột nhiên gỡ bỏ nội dung liên quan đến Ngô Thư Hân và Hứa Khải, bị nghi ngờ là bị cấm vô hình do những tin tức tiêu cực gần đây của các nghệ sĩ. Việc bạn gái cũ tố cáo đánh bạc, khơi lại những mâu thuẫn bắt nạt cũ, thậm chí còn liên lụy đến những bộ phim truyền hình phát sóng trước của họ, đã làm dấy lên cuộc tranh luận mới về hiệu ứng trừng phạt anh em trong ngành giải trí. Trước khi đọc bài viết này, vui lòng nhấp vào theo dõi để tạo điều kiện thuận lợi cho việc thảo luận và chia sẻ, đồng thời mang đến cho bạn cảm giác tham gia khác biệt. Cảm ơn sự ủng hộ của bạn. Thần tượng từng mỉm cười ngọt ngào với bạn trên TV hôm qua có thể đã biến mất hôm nay. Cư dân mạng tinh mắt đã phát hiện ra rằng hai nghệ sĩ nổi tiếng, Du Thục Hân và Hứa Khải, gần đây đã biến mất khỏi tất cả các nền tảng CCTV lớn. Tên của họ không còn có thể tìm kiếm được nữa, video của họ đã biến mất và các tài liệu quảng cáo của họ đã bị xóa nhanh chóng. Đây không phải là lỗi hệ thống, rõ ràng là một bàn tay vô hình đang lặng lẽ nhấn phím xóa, tạm thời xóa họ khỏi chế độ xem chính thức. Ban đầu, không ai để ý đến sự việc cho đến khi một người dùng tò mò tìm kiếm Ngô Thư Hân trên các nền tảng chính thức như CCTV, Entertainment và CGTN, và thật bất ngờ, màn hình trước đó tràn ngập các cuộc phỏng vấn, quảng bá phim truyền hình và cập nhật đã biến mất chỉ sau một đêm. Ngay cả việc quảng bá cho bộ phim mới chưa phát sóng của cô và Hứa Khải cũng không được tha. Nội dung của Hứa Khải cũng bị xóa sạch khỏi tất cả các nội dung liên quan. Đây không phải là một sự sơ suất, mà là một động thái hạ nhiệt, có chủ đích. Động thái của CCTV khá đáng chú ý. Bạn biết đấy, những nền tảng như thế này thường quảng bá cho những người nổi tiếng, nhưng giờ họ lại rút lui mà không hề báo trước. Tình hình đã thay đổi nhanh hơn cả những trang sách. Tôi tự hỏi liệu điều này có liên quan đến sự hỗn loạn dư luận gần đây hay không? Chi tiết về tình hình không được người dân bình thường biết đến, nhưng động thái này chắc chắn là bất thường. Trước tiên, hãy xem xét trường hợp của Hứa Khải. Năm 2023, bạn gái cũ Trương Hạo Nguyệt của anh bất ngờ đăng tải một loạt nhật ký trò chuyện trực tuyến, tiết lộ nội dung liên quan đến cờ bạc và đời tư hỗn loạn, ngay lập tức đẩy Hứa Khải vào tầm ngắm. Mặc dù người trong cuộc không trực tiếp lên tiếng, dư luận đã bùng nổ, một số fan hâm mộ đã rời đi, một số khác theo dõi diễn biến sự việc, tạo ra áp lực vô cùng lớn. Không lâu sau, nội dung trên nền tảng CCTV lặng lẽ biến mất. Thời điểm này quá hoàn hảo, tôi nghi ngờ đây không phải là một nỗ lực để tránh bị nghi ngờ. Thật lòng mà nói, tôi cảm thấy khá giằng xé khi thấy điều này. Tính xác thực của những tiết lộ đó vẫn chưa được xác nhận, vậy làm sao chúng ta có thể kết luận điều gì chỉ dựa trên vài ảnh chụp màn hình? Nhưng thực tế rất khắc nghiệt, một khi dư luận đã sôi sục, các nền tảng chỉ có thể rút lui để tự bảo vệ mình. Nhưng liệu điều này có bất công với Hứa Khải công không? Khó mà nói được, tôi chỉ có thể nói rằng, một khi đã dấn thân vào ngành giải trí, bạn không thể mong đợi mình sẽ thoát ra trong sạch. Tình hình của Ngô Thư Hân cũng không hề yên ổn. Kể từ khi xuất hiện trong chương trình Thanh Xuân Có Bạn 2 năm 2020, cô đã trở thành tâm điểm tranh cãi vì giọng nói điệu đà, bị cáo buộc là kịch tính và bất lịch sự. Mặc dù mọi người đã cười nhạo vào thời điểm đó, nhưng việc xóa bỏ nội dung CCTV gần đây đã khơi lại tất cả những vấn đề cũ, leo thang thành vấn đề nhân cách, thậm chí có người còn đào lại các clip của cô trong nhà hàng Trung Hoa và cáo buộc cô bắt nạt đồng nghiệp. Tốc độ thay đổi của dư luận chẳng khác nào tàu lượn siêu tốc. Tôi luôn cảm thấy chuyện này có chút gì đó trả thù. Tại sao chuyện cũ lại được khơi lại vào thời điểm quan trọng này? Nhưng nói đi cũng phải nói lại, khán giả ngày nay rất khắt khe với người nổi tiếng. Từng lời nói, từng hành động đều bị soi mói, chỉ cần một sai sót nhỏ cũng có thể khiến hình ảnh của họ sụp đổ hoàn toàn. Khó mà nói đây là phúc hay họa cho Ngô Thư Hân, nhưng việc cô ấy ngày càng nghiêng về lập trường đen trắng đỏ đen quả thực rất đáng lo ngại. Hơn nữa, Dư Thục Hân còn vướng vào những tin đồn xoay quanh xuất thân gia đình. Đầu năm 2023, tin đồn rộ lên cho rằng cô xuất thân từ một gia đình giàu có, sở hữu nhiều bất động sản ở Thượng Hải và thậm chí còn liên quan đến các tranh chấp thương mại, làm dấy lên nghi vấn về hình ảnh thế hệ thứ hai giàu có của cô. Mặc dù không có bằng chứng cụ thể, cùng với việc CCTV gỡ bỏ nội dung, cư dân mạng ngay lập tức tưởng tượng ra một bộ phim điều tra ngầm. Tin đồn trong ngành giải trí thường đi quá xa sự thật, và ngay cả những người nổi tiếng cũng bị cuốn vào vòng xoáy tranh cãi. Điều tai hại hơn nữa là không chỉ nội dung cá nhân của Hứa Khải bị xóa, mà ngay cả các bộ phim trước đây của anh cũng bị ảnh hưởng. Ví dụ, trong một số tài liệu quảng bá chính thức cho bộ phim Ăn Khách năm 2018, Diên Hy Công, lược, tên và các cảnh quay của Hứa Khải đã bị cố tình hạ thấp. Mặc dù nền tảng này không nêu rõ điều này, nhưng ai cũng hiểu đó là sự đối xử lạnh nhạt đối với các nghệ sĩ gây tranh cãi. Một bộ phim hay là thành quả của công sức cả một ekip giờ lại bị ảnh hưởng bởi những vấn đề cá nhân của một diễn viên.
Hiệu ứng trừng phạt tập thể này thật sự khó chịu, nhưng nền tảng này cũng bất lực, trong tình huống nguy cấp như vậy, chẳng ai muốn dính líu vào. Ngô Thư Hân và Hứa Khải không phải là trường hợp cá biệt. Năm 2023, sau khi Triệu Lộ Tư bị chỉ trích trên mạng vì phát ngôn không phù hợp trong một chương trình tạp kỹ, các nền tảng CCTV đã nhanh chóng giảm độ phủ sóng của cô. Số lượng các vụ việc tương tự ngày càng tăng cho thấy sự nhạy cảm ngày càng tăng của các quan chức chính phủ trong việc kiểm soát hình ảnh người nổi tiếng. Thống kê cho thấy ít nhất 5 người nổi tiếng đã bị các nền tảng gỡ bỏ khỏi danh sách phát sóng vào năm ngoái do gây tranh cãi. Ngành công nghiệp này thực sự đang ngày càng trở nên khó khăn. Cuối cùng, điều chúng ta lo lắng có thể không phải là số phận của một nghệ sĩ cụ thể, mà là liệu các quy tắc hỗ trợ sự hiểu biết của chúng ta về thế giới có còn đáng tin cậy hay không. Không còn thấy Ngô Thư Hân trên nền tảng CCTV nữa. Đây không phải là vấn đề kỹ thuật, gõ tên cô ấy vào những trang như CCTV Entertainment và CGTN thì chẳng thấy kết quả gì. Các cập nhật gần đây của cô ấy hầu như đã biến mất, các video cover trước đây đã bị thay thế và phần bình luận cũng đã bị khóa, ngay cả tài liệu quảng bá cho bộ phim cô và Hứa Khải đóng cũng biến mất. Kiểu hành động chỉnh tề, đồng bộ này khó có thể là ngẫu nhiên. Không, phải nói rằng đây giống như một tín hiệu rõ ràng hơn. Có nhiều cách mà các nền tảng xử lý nội dung nghệ sĩ, đôi khi chỉ là tạm thời, đôi khi thì không. Lần này có vẻ là cách thứ hai. Nếu bạn nhìn vào những trang còn lại, bạn sẽ nhận thấy sự sạch sẽ cố ý, giống như một căn phòng vừa được dọn dẹp sạch sẽ, với mọi đồ đạc cá nhân được lấy đi. Cách tiếp cận này không phải là mới trong ngành, nhưng mỗi lần nó xảy ra, nó vẫn khiến mọi người phải dừng lại và suy nghĩ trong vài giây. Mối quan hệ giữa hình ảnh công chúng của nghệ sĩ và cách trình bày trên nền tảng rất mong manh. Nó được xây dựng trên nền tảng kép là lượng truy cập và sự tuân thủ. Nếu bất kỳ liên kết nào bị lệch, cửa sổ hiển thị sẽ bị thu hẹp. Bây giờ cánh cửa này đã đóng lại đối với Ngô Thư Hân, ít nhất là trong hệ thống CCTV. Lý do cụ thể rất khó xác định, có thể là hợp đồng kinh doanh, hoặc lý do nào đó hoàn toàn khác. Dù sao thì, kết quả vẫn rất rõ ràng, không phải vậy, vì như vậy sẽ là đơn giản hóa quá mức. Thường thì đằng sau những quyết định như thế này là cả một quá trình đánh giá. Những gì chúng ta thấy chỉ là trạng thái cuối cùng, quá trình tên mất đi tiếng vang trong hộp tìm kiếm. Đây chính là hệ sinh thái của ngành công nghiệp giải trí. Những gì thịnh hành hôm nay có thể sẽ nằm trong danh sách đen tìm kiếm ngày mai. Sự thay đổi thường diễn ra âm thầm, không thông báo, không giải thích, giống như việc vặn nhỏ nút âm lượng, rồi từ từ chuyển sang im lặng. Đối với khán giả, họ cần phải làm quen với sự vắng mặt của cô, ít nhất là trên CCTV. Liệu các nền tảng khác có làm theo hay không vẫn còn phải chờ xem. Kiểu điều trị này thường có tác động lan truyền. Giờ đây, điều chắc chắn duy nhất là màn trình diễn của cô trên sân khấu đó đã kết thúc. Ánh đèn mờ dần và rèm được kéo lên. Tất cả những gì còn lại là chờ xem sự im lặng này sẽ kéo dài bao lâu hoặc liệu nó có lan rộng hay không. Trong công nghiệp, trạng thái này được gọi là lưu trữ lạnh. Đây không phải là lưu trữ vĩnh viễn mà là làm lạnh tạm thời. Không ai biết chính xác thời gian tan băng, nó có thể nhanh hoặc chậm, hiện tại thì chỉ có vậy thôi. Một ngày làm việc bình thường với tên bạn mờ dần trên màn hình. Tên của Hứa Khải đã biến mất khỏi trang nền tảng CCTV. Sau khi bạn gái cũ tố cáo anh ta cờ bạc, mọi chuyện trở nên như thế này. Những bài viết về văn hóa thường xuyên xuất hiện giờ hoàn toàn trống rỗng. Bạn lục tung những cột tin quen thuộc đó mà chẳng thấy dấu vết gì của anh ta. Cảnh tượng này trông quen quen, không, trông rất giống một người khác, chính là người cũng vừa đột nhiên biến mất khỏi truyền thông chính thống. Cả hai người đều im lặng cùng một lúc, trùng hợp, giờ nghe có vẻ hơi gượng ép. Khi hai sự việc giống hệt nhau xảy ra liên tiếp, thật khó để không tự hỏi liệu có một danh sách trùng lặp nào đằng sau chúng hay không. Những trang sách từng nhộn nhịp giờ đây lại im ắng đến khó chịu. Các hành động dọn dẹp nội dung của nền tảng luôn được thực hiện triệt để, không để lại dấu vết nào của quá khứ. Có lẽ họ không ngờ mình lại biến mất khỏi tầm mắt công chúng theo cách này. Không chỉ mờ nhạt dần, mà còn bị xóa sạch bằng cục tẩy. Khi một người nổi tiếng mắc lỗi, ngay cả các quan chức cũng lười chỉ trích họ. Họ chỉ chọn cách tắt micro của bạn. Những đoạn phim trong Nhà hàng Trung Hoa từng bị coi là hiệu ứng kỹ xảo của chương trình tạp kỹ, giờ đây đang bị soi xét từng khung hình. Những gì tưởng chừng như đùa cợt ngày xưa giờ lại bị coi là hành vi bắt nạt ngấm ngầm. Sự phán xét của công chúng đối với nghệ sĩ từ lâu đã vượt ra ngoài phạm vi màn ảnh. Không, phải nói rằng mọi người hiện nay quan tâm nhiều hơn đến việc họ là ai sau khi tắt máy ảnh. Sự im lặng của truyền thông chính thống còn đáng sợ hơn 10 bài xã luận. Chúng không buộc tội bạn, chúng chỉ khiến tin tức của bạn dần biến mất khỏi trang báo. Chính sự thận trọng này cũng là một lời cảnh báo, việc người hâm mộ cãi nhau trên mạng xã hội đã lỗi thời. Ngày nay, cách duy nhất để biết một người nổi tiếng có thực sự gặp rắc rối hay không là xem tin tức của họ có còn xuất hiện trên bảng tin hàng ngày của bạn hay không.
Sự biến mất lặng lẽ đó nói lên nhiều điều hơn bất kỳ tìm kiếm thịnh hành nào. Mức độ tiếng nói trực tuyến của một người thực sự có thể thay đổi sự hiện diện của họ trước công chúng, và đôi khi sự thay đổi này rất sâu sắc. Những gì chúng ta đang đối mặt không còn là kiểm duyệt theo nghĩa truyền thống nữa. Nó giống như một cơ chế phức tạp do dư luận khởi xướng, nền tảng thực hiện và chính quyền ngầm chấp thuận. Vụ việc của Ngô Thư Hân chỉ là một ví dụ về cơ chế này đang hoạt động. Mẫu luôn cụ thể, một cái tên cụ thể, một thời điểm cụ thể, một chủ đề gây tranh cãi cụ thể. Nhưng cơ chế thì trừu tượng, nó sẽ xuất hiện lại với cái tên tiếp theo. Không gian thảo luận công khai đang được định hình lại, không phải bởi một thế lực duy nhất mà bởi sự thông đồng của nhiều thế lực, thường không có tuyên bố rõ ràng. Việc chọn phe, ủng hộ hay phản đối luôn dễ dàng hơn, nhưng cơ chế vận hành không thay đổi quỹ đạo dựa trên lập trường của bạn. Chúng có logic riêng, cốt lõi của logic là khả năng phản ứng với cảm xúc, phản ứng với áp lực. Hiệu quả đã trở thành tiêu chuẩn cao nhất, có lẽ chúng ta nên dừng lại và suy ngẫm, ngoài hiệu quả, liệu chúng ta có nên dành một chút không gian cho sự do dự? Không, đúng hơn, liệu chúng ta có thể khôi phục lại loại lý trí công cộng cho phép sự do dự hay không? Không có câu trả lời dễ dàng nào cho câu hỏi này, và nó ám ảnh chúng ta dai dẳng hơn bất kỳ người nổi tiếng nào. Sự thay đổi thái độ của nền tảng đối với Ngô Thư Hân là một tín hiệu từ sự thúc đẩy mạnh mẽ trong thanh xuân có bạn hai. Chỉ còn lại một vài nội dung cũ. Sự thay đổi này không có khả năng là ngẫu nhiên, giống như kết quả của một số phép tính logic giao thông đã từng khiến các nền tảng này điên cuồng săn đuổi mọi thần tượng có thể khơi mào một chủ đề nóng. Bây giờ họ đang lặng lẽ rút lui. Không, phải gọi là thận trọng mới đúng. Bạn vẫn có thể tìm thấy dấu vết quá khứ của Ngô Thư Hân trên sân ga, nhưng chúng không còn được đẩy ra trước mặt bạn nữa. Người ta vẫn luôn nói về việc thắt chặt quy định, nhưng nhiều khả năng là nền tảng này đã tự điều chỉnh thuật toán của mình. Họ nhạy cảm hơn nhiều với rủi ro so với trước đây. Bất kỳ nhãn hiệu nào có khả năng gây tranh cãi đều có thể kích hoạt chiến lược bảo thủ này. Ngành công nghiệp thần tượng vẫn phát triển mạnh mẽ, nhưng phương pháp quảng bá đã thay đổi. Nền tảng này không còn muốn chịu mức độ phơi nhiễm như trước nữa. Đây có thể là trạng thái bình thường mới sau khi giao thông giảm bớt. Người trong cuộc vẫn chưa lên tiếng. Đây chính là lúc mọi chuyện trở nên thú vị. Tất cả những lời Trương Hạo Nguyệt nói về gia đình và màn trình diễn gây tranh cãi của cô trong chương trình đều không được giải đáp. Mọi chuyện cứ thế tiếp diễn. Khi không có thông tin mới, mọi chuyển động trên nền tảng đều trở thành tâm điểm. Lượt thích và lượt không thích, lượt theo dõi và lượt bỏ theo dõi đều có thể được phân tích theo nhiều ý nghĩa. CCTV đã gỡ bỏ bài viết có liên quan, không chỉ một mà là nhiều bài. Bản thân hành động này có vẻ hiệu quả hơn bất cứ điều gì khác. Dư luận có thể vượt quá khả năng chịu đựng của một nền tảng đối với một nghệ sĩ nào đó. Tôi đã nghiên cứu kỹ lưỡng các phân tích ngành và phát hiện ra rằng các nền tảng đã trở nên vô cùng tinh vi. Ngay khi có dấu hiệu rắc rối đầu tiên, họ lập tức rút lui, chờ đợi và quan sát để tránh bị thiệt hại. Nghiên cứu cũng cho thấy kỳ vọng của khán giả về đạo đức cá nhân của người nổi tiếng đã tăng 30% trong 2 năm qua. Chỉ một bước đi sai lầm cũng có thể khiến một ngôi sao từ hàng đầu trở nên vô hình. Trong môi trường này, người nổi tiếng đang đi trên dây, một bước đi sai lầm có thể đồng nghĩa với việc thua lỗ hoàn toàn. Tôi nghĩ các nền tảng nên minh bạch hơn khi xử lý tranh chấp, thay vì chỉ im lặng, ít nhất hãy đưa ra lời giải thích. Khán giả không hề vô lý, giao tiếp vẫn tốt hơn im lặng. Điều này cũng là một lời nhắc nhở cho những người nổi tiếng, làm người của công chúng không phải là công việc dễ dàng. Lời nói và hành động của bạn phải luôn cảnh giác, bạn phải chăm sóc đôi cánh của mình, một khi đã ngã, rất khó để bay trở lại.